Hello and welcome to another correction of writing video by Johnny. Chào mừng các bạn một video sửa bài writing khác của Johnny nha. So in this video, I will correct the writing for 3 students in my class IELTS 38. And we are working on Cambridge 13 practice test book, test 1, and this is writing task 2. So video này là thầy sửa bài viết của các bạn, 3 bạn ở lớp IELTS 38 và đây là cái cuốn Cam 13, test số 1 writing test 2. Và các bạn này đã trải qua là các bạn đã xem cái video để hướng dẫn cách làm bài này rồi và xem cái video để mà mình sửa bài viết của các bạn khóa trước rồi, sau đó các bạn đó mới viết bài này. Hy vọng các bạn sẽ không phạm phải quá nhiều sai lầm. So basically this class they have already watched the video to show them how to do this task too. And they have already watched another video to correct the writing of my other students. And then they did these essays. So hopefully they do not make so many mistakes. Okay, just a moment please. Okay, let's continue. So this task 2, what do they talk about? Let's read. Writing task 2. Living in a country where you have to speak a foreign language can cause serious social problems as well as practical problems. Cái việc sinh sống ở một đất nước nơi mà các bạn phải nói một ngôn ngữ nước ngoài có thể gây ra những vấn đề về xã hội nghiêm trọng cũng như là những vấn đề thực tế. Đề bài hỏi gì? So what does the question ask you? To what extent do you agree or disagree with this statement? Đề bài hỏi là anh chị đồng ý hay không đồng ý với cái câu nhận định này đến mức như thế nào? So of course, for this kind of essay, you can totally agree or you can totally disagree, or you can agree more than you disagree, or you can disagree more than you agree, or you can, I think you can decide to be in the middle, impartial as well. But to be honest with you, for this kind of essay writing test 2, it's better to take side whether you agree or disagree. Thực sự là cho mấy cái câu hỏi nó yêu cầu là bạn đồng tình hay không đồng tình với câu nhận định bên trên đến mức như thế nào, thì mình hoàn toàn có thể là hoàn toàn đồng tình, hoàn toàn không đồng tình nhiều hơn không đồng tình, hoặc là không đồng tình nhiều hơn đồng tình, hoặc là đứng trung lập ở giữa. Nhưng mà nói thiệt là mấy cái câu như vậy mình nghĩ là tốt hơn hết là các bạn sao? Các bạn nên take side, nên là theo một phe nào đó. Ví dụ như tôi đồng tình hoặc tôi không đồng tình thì nó nên như vậy hơn. Nó thể hiện cái ý kiến cá nhân của mình tốt hơn. So basically, if you take side, whether you disagree or agree, basically you show that you have an opinion, and that is good for this kind of essay. Because task 2 they ask for your opinions, of course. Task 2 nó hỏi cái ý kiến cá nhân của mình hơi nhiều, cho nên là đây là một cái điều nên làm. Nó nhận định cá nhân. Okay, so first of all, let's see how Miss Vân is doing it. It is said that dwelling in a totally strange nation, living in a country and dwelling in a totally strange nation. So the word dwelling can sometimes sound weird. We don't often use that word. Bây giờ thực sự là con người ta ít khi nào sử dụng chữ dwelling lắm. Cái chữ mà living là thay chữ living lắm. So we don't normally use dwelling to replace living, I think. So I think it's better to say residing. But living in a country is not the same as residing in a totally strange nation. This one is too much. This is irrelevant. Cái phần này nó không có liên quan đến cái đề bài nha các bạn. Nó chỉ đề bài ghi là sống ở một đất nước, mà mình ghi là sống ở một đất nước hoàn toàn xa lạ. Cái chỗ này nó không có cần thiết, nó dư thừa nha. So it's redundant. I just delete it. Where one is forced to you have to speak a foreign language. So it means the same as you are forced to speak a foreign language. Okay. Mình phải nói tiếng đó, tức là mình bị bắt buộc là phải nói tiếng đó. We are forced to.
But I think force is like too strong of a word, you know. Cái chữ mà bị bắt buộc này á, nó nghe nó mạnh nghĩa quá, nó không có giống cái đề bài lắm. I think it's you should write like where one is required to speak a foreign language. Nơi mà một người được yêu cầu cần phải nói một ngôn tiếng nước ngoài thì nghe có phải nó ổn hơn không? Nghe nó giống với lại you have to speak a foreign language không? Nói chung là khi paraphrasing á, các bạn phải làm sao cho nó gần giống với lại cái đề bài nhất có thể nha, chứ không thể nào đi quá xa được đâu nha. When you paraphrasing an essay, you have to understand that you have to rephrase the words in a way that the meaning is the same. It must be the same as the essay title, okay? Nó phải y chang cái ý nghĩa như là cái đề bài luôn nha, chứ không có được xê dịch thay đổi ý nghĩa nha. You cannot just change the meaning of the essay title, okay? You cannot. Can bring about, okay, bring about good, can bring about social issues is, okay, good, and troubles in practical situations, và những rắc rối trong những tình huống thực tế. Good. Paraphrase rất tốt. In my opinion, I completely agree with this statement due to many reasons. Okay, very clear. Chỗ này rất là rõ ràng là bạn hoàn toàn đồng ý luôn. Bạn nói thẳng ra luôn. Very good. Because the question asks you, to what extent do you agree or disagree with this statement? So you can use I agree. I completely agree. Mấy cái bài này nó yêu cầu là gì? Anh chị, ông bà đồng ý không đồng ý? Tức là nó hỏi mình á, thì mình được quyền dùng một cái đại từ nhân xưng là I ở đây. Tôi hoàn toàn đồng ý với câu nhận định này do nhiều lý do. In terms of social problems, okay. Vậy là Hoàng Vân có vẻ dành như là hai đoạn thân bài, cho một cái đoạn là cho social problem, một đoạn là dành cho practical problems. Okay, good, because this essay they talk about two things. One is serious social problems, one is practical problems. But you need to explain why these serious problems and why the practical problems can arise, okay? Cái bài này nó chia ra hai đoạn, hai cái là gây ra vấn đề xã hội thứ nhất nè, vấn đề thực tế thứ hai, nhưng mà mình phải giải thích là tại sao nó dẫn đến những cái vấn đề đó nha. So in terms of social problems, communicating in a foreign language and not being able to pronounce, we don't say pronounce fluently, we say pronounce things correctly. Phát âm thì không có chuyện phát âm một cách trôi chảy nha, phải là phát âm chính xác. So correctly. Can cause misunderstanding when one has a conversation with a local. Can cause certain misunderstanding. Mình có thể nói misunderstanding nói chung không đếm được. You can talk about misunderstanding in general, so it's uncountable. When one has a conversation with locals, okay. Since it's challenging for migrants to... Wait. If you have to speak a foreign language in a country, it doesn't mean that you are a migrant. Cái chuyện này là khi mà cái đề bài này nó nói là mình phải sống một đất nước mà mình phải nói tiếng nước ngoài, không có nghĩa mình là người dân nhập cư nha. Ví dụ như mình là người Việt Nam ở nước Việt Nam đi, nhưng mà phải nói tiếng Anh với người nước ngoài đi thì sao? Mấy bạn có từng nghĩ đến những cái chuyện như vậy chưa? Cho nên không thể nào đánh đồng như là cái tình huống này mình là migrant được nha. So in this situation, basically the essays say that you live in a country where you have to speak a foreign language. What if you are the local there and you have to communicate in another language to a foreigner? So the situation in the essay here does not necessarily mean that you are a migrant. So this is not good. Logic problems. Vấn đề về logic các bạn thấy không? Vấn đề về biện luận á. It's challenging for language user. For language users, những người sử dụng ngôn ngữ.
từ khi nó rất là nó rất là khó khăn, nó rất là thách thức cho những người sử dụng ngôn ngữ để có thể có được một cái sự nhìn nhận chính xác, insight vào cái ngôn ngữ mới. Since it's challenging for the language users to gain insight in a new language, especially idioms and their meanings behind. Meaning is countable. Những cái ý nghĩa đếm được mà. And their meanings behind. People are potentially involved in conflicts. To get involved in something, okay? To get involved in something. So people can potentially potentially get involved in conflicts. Con người ta có thể tiềm năng là có khả năng là tham gia vào những cái rơi vào những cái lúc mà conflicts, những cái lúc mà những xung đột á. People can potentially get involved in conflicts. As the result of getting the wrong ideas from each other, như là một hệ quả của chuyện mà hiểu sai ý kiến của nhau, wrong ideas from each other. Moreover, distinctiveness in language, cái sự mà đặc biệt, cái sự khác biệt, distinctiveness in language. You mean difference, right? Miss One, did you mean differences? Những sự khác nhau về ngôn ngữ, differences, you mean that one, right? Doctor? Dạ đúng rồi thầy. Okay, but distinctiveness, it doesn't sound natural, nó không nghe tự nhiên nha. So I think moreover, the differences in language, mình phải hiểu một điều, đó chính là cái logic và cái biện luận, cái vào dòng chảy của cái logic, cái biện luận và sự kết nối các câu trong một cái bài văn nó quan trọng hơn rất nhiều so với lại cái từ vựng sử dụng nha. You have to understand that. How the logic flows, how connected the sentences are much more important than like difficult vocabulary, okay? So the differences in language, which is a form of culture, can ruin relationships. Sự khác biệt trong ngôn ngữ mà là một dạng ngoại hình văn hóa có thể gây hại những mối quan hệ. Okay. Okay, so you are using an example now. So in Western countries, but to signify that you are giving an example, it's better to say like taking Western country as an example. Mình nên nói rõ, đánh tiếng ra là mình đang cho ví dụ thì người ta sẽ hiểu rõ ràng hơn ý mình, you know. Like lấy cái taking Western countries as an example. Lấy những đất nước phương Tây như một ví dụ. People can kiss and say, cái này không khoảng trống nha, there's no space, okay? Can say I love you for politeness and warmingly welcome. I think it's just a warm welcome. Because welcome is a noun, you know. Okay, danh từ luôn rồi. And warm welcome. So, but basically, here you are presenting a different situation when you talk about Vietnamese female, right? So, this sentence and this sentence, it's quite different. So basically, it's better to use a conjunction. However, hai cái câu này nó có một cái sự khác biệt nhau, nó giống như là nó đưa ra hai ý đối nghịch nhau, đúng không các bạn? Về giữa đất nước phương Tây và đất nước Việt Nam chẳng hạn, thì là mình nên có một cái liên từ, ví dụ tuy nhiên chẳng hạn. However, để kết nối hai ý lại với nhau. However, when a foreigner male, I think it's male foreigner. When a male foreigner kisses a Vietnamese female and says the word, it is indicative. It is indicative of love.
Nó là mang tính chỉ thị của tình yêu. It is indicative of love in a local tradition. Arguments could arise and destroy. Mà bài của em đến chỗ này nó thiếu liên từ nè. So basically you lack conjunctions, linking words. Does arguments, wait a moment. Or you can say hence argument could arise and destroy the relationship. Mà tại sao nó không cho nhỉ? Why? What's the problem? Oh, I understand now. As is an indicative. As is an indicative of love and local traditions, argument could arise in relationships. Bởi vì khi mà nó có thể mang tính chỉ thị về tình yêu trong một mối quan hệ trong một truyền thống địa phương, phải với đằng sau đó là những cái argument có thể sản sinh ra và tiêu diệt cái mối tình bạn đó. Nó giống như là hai cái mệnh đề có liên quan nhau. So these two clauses are related to each other. Okay, I understand it now. Okay, good. Very good. So this is okay. But then you only talk about one social problem only, I think. Nhưng mà bây giờ Vân mới nói có một vấn đề về xã hội thôi mà. Đó là vấn đề hiểu lầm nhau. Xong rồi nó gây ra mâu thuẫn. Xong rồi cho một ví dụ, nhưng mà thực sự nó mới là một cái vấn đề social problem thôi. So you only talk about one social problem. You mention a misunderstanding lead to conflict and you give an example. But then here they say social problems with S, plural. So at least you should talk about two problems, I think. Chỗ này nó là social problems, có S số nhiều thì ít nhất mình phải nói về hai vấn đề social problem đi. Understanding. Sorry? Đó là argument. Sorry? Mình có thể nói một vấn đề đó chính là hiểu lầm, một cái thứ hai nhất là argument. Thật ra thì em cũng chẳng biết. I understand now. So first problem is it causes a misunderstanding and conflicts. And the second problem is that it can ruin relationship. Oh, I see now. There's a second. Okay. Okay, I understand now. So two. Okay, good. Rất tốt. Okay, I need my cats to get out of my chair now. Okay, kitty, get out of my chair so I can sit. Ra con. Ra. My cats always love my chair so much. Meow. My cats, meow. Hopefully they don't pee on my chair. Đánh dấu lãnh thổ, nó pee một phát rồi xong phải lau ghế. My cats sometimes my cats can be terrible. Now, when it comes to practical troubles, it doesn't sound correct because problems does not mean the same as trouble. Remember, trouble is very negative, but problems can be neutral or positive, or it can also be negative as well. So it's not the same. Also, practical troubles, nobody say that. It's not natural. Nó nghe không có tự nhiên luôn á, rất không tự nhiên khi nói practical trouble luôn á. Trouble là mang nghĩa tiêu cực lắm, còn cái problem có thể mang nghĩa tích cực hoặc tiêu cực hoặc là neutral. Đúng rồi, đúng thầy. I think it's actually easier to use the word issue. Issue em xài rồi á. Okay, so problems. Let's use the word problems, fine. Không hoàn toàn bắt buộc mình cứ phải thay hết đâu nha. You don't have to replace everything, remember. Đó là cái mà ta hiểu sai về IELTS á, là phải thay thế tất cả, nhưng mà không. You don't have to replace everything. You don't have to paraphrase everything. Language barriers can hinder work productivity. Những cái rào cản ngôn ngữ có thể làm cản trở sản xuất lao động. Okay,
I think it's better to say, use the word they, because you don't want to mention the sex of that person, of the employee, right? Nhân viên nha, chứ không phải employer nha. An employee is, if they, you use they if you don't want to mention the sex of that person, whether it's a male or female. If they get the wrong direction, mình có thể dùng chữ they để mà không nêu ra giới tính người đó là nam hay nữ. Vậy để số nhiều á thầy. If they get the wrong direction from his local manager, an important project or work is easily pushed into failure. I think we need to use more modal verbs to make it soften the argument, because you never know what would happen if the work can still succeed. So use more modal verbs to make the essay sounds more objective. Mình nên dùng những cái động từ khiếm khuyết như can, could, may, might để làm cho cái cuộc đàm thoại, cái cuộc tranh luận này, sorry không phải đàm thoại, cuộc tranh luận này nó nghe nó mềm mại hơn và nó nghe nó khách quan hơn. Tại vì lỡ đâu công việc vẫn có thể thành công thì sao? Chỉ có thể thôi. The work can easily be pushed into failure. Nhớ không, cái vụ mà dùng nhiều cái link, nhiều cái can, could, may, might gì đó để mà làm mềm mại cuộc tranh luận. Furthermore, not being able to communicate effectively due to speaking a foreign language can land one in trouble. Okay, can land one in trouble, rất tốt. You use the right word. Can land one in trouble, động từ to land. Okay. Excuse me. Alright, let's get back to it. Not being able to communicate effectively to speaking a foreign language can land one in trouble. Mình lại lặp lại nè. You repeat the word, the phrase not being able to nè. So this one sounds like you are being specific about the issue you are trying to say. Cái câu này nó giống như là em đang trở nên gọi là cụ thể hơn về cái chuyện trouble đó là cái gì. So basically I think in particular, cụ thể là okay. So not being able to, you can replace with a noun. An inability to, một cái sự không có khả năng lấy được một cái nơi ở tốt. An inability to get a good accommodation. So you can avoid repeating the same phrase, you know. Có thể là thay thế, không lặp lại là cái chuyện không thể có được cái gì đó thì nó bằng dùng danh từ đi. Thay vì dùng cái dạng mà động từ cái gì đó mình dùng danh từ đi. So instead of using a verb form, I can use a noun form. So inability to do something. An inability to get a good accommodation or getting scammed are usually issues for foreigners because of not understanding local language. Be careful, once again. The situation in this essay does not specify that you are a foreigner in another country, okay? Like I said before, what if you are the locals that have to speak to someone else in a foreign language? Cái tình huống cái bài này nó làm cho các bạn rất là dễ nhầm tưởng và hay assumption, hay dùng assumption, hay assume, hay coi như là như thế, nhưng mà nó sai về logic.
Cái tình huống cái bài này nó rất là dễ gây ra nhầm tưởng nha. Nó chỉ nói là sống một đất nước nơi mà các bạn phải nói tiếng môn ở nước ngoài. Lỡ đâu mình là người local, người địa phương mà phải nói chuyện bằng tiếng nước ngoài thì sao? Chứ đâu có chắc chắn là mình phải là người nước ngoài, foreigners đâu trong tình huống này đâu. You understand what I'm saying, right? Not necessarily, you are not necessarily be a foreigner in this situation. So it's getting scammed. I usually issue this for okay, but here you're talking about a specific example of foreigners. Okay, is it acceptable? Because an example, đây là một cái ví dụ thôi cho nên có thể chấp nhận được là cái chuyện foreigner ở đây là ok. Tôi đang nói về foreigner mà, chấp nhận được, ví dụ thôi mà. It's just an example, so I'll accept foreigners here. Usually it chooses for foreigners because of not understanding the local language. Okay. Two practical problems. Very good. 2 vấn đề thực tế. Okay. In conclusion, I am of the idea that there's a risk of what? Controversial problem, những vấn đề gây tranh cãi ha. Cái vấn đề trong bài nó chỉ ghi là một người phải nói tiếng nước ngoài thôi, chứ không có liên quan đến chuyện là họ phải di cư đến một đất nước khác nha và nói tiếng nước ngoài nha. Cho nên các bạn đang đi quá xa rồi đó. Here they say living in a country where you have to speak a foreign language. They did not mention about migrating to a country, so you are going too far. You are going too far again. Đó, bạn thấy không? Nhầm tưởng khi viết bài đấy. Các bạn không đi đúng cái yêu cầu của đề bài, đi quá xa là chết, lạc đề đó. Be careful because there's a lot of points in this essay where people, oh, I think it like that, but no, you did not follow what the essay asked you to do. So there's a risk of going out of topic and get very low IELTS band score. There's a risk of problems when it's individual have to speak a foreign language to a social and practical extent, với mức độ đến một mức độ mà xã hội và thực tế. Okay, good. To a social and practical extent. Đó, có phong cách, cái chỗ này có phong cách nè. This is a style, but you're not getting to band 7 because of a lot of problem with understanding the context, understanding the question, what they ask you to do. Đó, các bạn thấy không? Nhiều khi phong cách xong rồi học từ vựng đóng luôn, nhưng mà hiểu đề sai là vẫn 5 chấm nha. Nói thiệt luôn á. Làm lạc đề là 5 chấm thôi, cùng lắm là 5 chấm thôi. Thường là 4 chấm mấy thôi nha các bạn. It doesn't matter if you learn vocabulary a lot and a lot of fancy expressions, but if you misunderstand the question and you go out of topic, your maximum band score would be about 4.5, 5.0, not band 7, okay? Careful. Miss Uyên, please. In recent decades, many people have tended to... It sounds good, but no, it's not close to what the essay asks you to do. So you have to be careful. Once again, you are understanding the question wrongly. Đó, thấy không? Uyên lại hiểu sai cái yêu cầu đề đó, thấy không? Dù có coi cái video hướng dẫn và cái video sửa bài của các bạn khác, các bạn vẫn có nguy cơ là bị hiểu đề sai, vẫn có nguy cơ lạc đề như thường. It doesn't matter if you have watched the 2 videos before you start to write your essay. There's still a chance of being out of topic still. Okay. There's still a chance of being out of topic. Be careful. Vẫn có nguy cơ bị lạc đề, thấy không? I'm sure you know why I said out of topic, because the essay doesn't talk about immigrants.
in particular. No. Cái bài nó đâu có nói cụ thể là về immigrant sao, nó nói về cái gì? Cái chuyện nó chỉ nói về chuyện sống đất nước, mà bạn phải nói tiếng ngôn ngữ nước ngoài thôi. Mà các bạn tự nhiên lại lái sẽ có hướng immigrant là thôi tiêu rồi. Là lạc đề rồi gì nữa. Cái đoạn 2 này nó cũng lạc đề nhưng mà lạc đề ít hơn. So the second body paragraph is also out of topic, but it's less out of topic than the first one. Đoạn 1 là lạc đề nặng luôn á, nói về migrants không à. So the first paragraph you only talk about migrants only. Okay, this is a good example. However, you still talk about immigrants here, so it's still out of topic somehow. Cái example này nó rất là ổn khi nói về chuyện bất đồng ngôn ngữ, nhưng mà cái chỗ luận điểm này nó lại sai, tại vì em lại nói tập trung vào immigrants. Đó, cho nên cái chỗ này nó vẫn out of topic nè. Đây là cái vấn đề mà làm cho con người ta tốn tiền nhất, tốn 4.750.000 một lần đi thi, nhiều nhất luôn á. Out of topic. But this one is actually can be good example, can be a good example. In conclusion, I agree that language barrier can cause serious. Okay. Practical challenges. Okay. Đó là immigrant nữa nè. Still immigrant again. What? This essay doesn't talk about immigrants. Lại out of topic, nên là lạc đề toàn bài luôn á. Bài này ít nhất cũng cỡ khoảng 4.5 something like that. Tại vì lạc đề nhiều quá. I think this essay is about 4.5 something because out of topic. So out of topic. I don't even want to say the band score anymore. Thiệt luôn á, thầy không muốn nói về cái band điểm luôn, tại thấp quá, lạc đề nhiều quá mà. Các bạn cẩn thận nha, nhiều học sinh của thầy bị lạc đề mà lạc kinh khủng, lạc mà lạc nát luôn á cái bài luôn á, ngay từ đầu á. A lot of my students, they go out of topic right from the very beginning until the point that they are ready to take exams. There can still be a chance of being out of topic. So you have to understand the essay very clearly. Dù cho đến lúc mà gần đi thi đến nơi vẫn có cái chance, một cái cơ hội để bị lạc đề. Cho nên là phải làm sao thì làm, đọc đề thật kỹ và hiểu đề tốt. Okay, now Mr. Hoàng. Oh, Thanh Thảo is here. Okay. Nowadays globalization is occurring intensely. Okay, you can travel anywhere you want in the world. Câu này nó hơi bị kém hơn so với lại cái ngữ cảnh học thuật. This one is a bit informal. Now and then these sentences could be linked, you know. Những câu này có thể liên kết lại với nhau. It's occurring intensely, leading to the fact that, dẫn đến sự thật hiển nhiên rằng. People can travel whatever you want. You can say wherever you want. It sounds very informal. Cái chữ wherever you want nó nghe nó cực kỳ không trịnh trọng. Phải thay bằng là can travel to any location in the world. Location không có S. Có thể đi lại đến bất kỳ cái địa điểm nào trên thế giới. Không có S được này. Sorry? Tại sao location lại không có S này? I don't know. But here I don't know why it's like it rejected. Tại sao nó lại reject nhỉ?
Nhiều địa Sometimes điểm thì nó phải ép chứ. I think sometimes the grammar check on Google Translate is on Google it's like wrong. But I think it's location with S. Thầy nghĩ là location with S nha. Đôi khi cái trình mà của Google á, nó chấm sai đấy nha. My robot just decided to mess up now in the middle of my video. Okay. You can immigrate. I think you can migrate. It's easier to say migrate. To immigrate is to come and live in different country. Đến và sống ở một đất nước khác. Nhập cư, immigrate là nhập cư, còn emigrate là xuất cư. So emigrate means go out of a country, immigrate means go in of a country. So nhập cư, you can I think it's better to say migrate, because migrate doesn't mean in or out, doesn't mention in or out. Nghĩ tốt hơn hết dùng từ migrate đi, từ migrate nó không có nói rõ ra đi vào hay đi ra. You can migrate to live there for a long time or study abroad in another country. Because there are many places, so I think it's better to say to leave. You can migrate to live in those locations, to live there. Okay, to live. Or study abroad in a country. But sometime in the country you live. Em dùng quá nhiều đại từ nhân xưng nha Hoàng. Quá nhiều đại từ nhân xưng Thành nói rồi nha. Đại từ nhân xưng nó làm giảm độ trịnh trọng một cái bài xuống nha. Nó làm cái ngôn ngữ như Văn nói rồi đó. Be careful. Don't use too many personal pronouns. Of course there's a lot of personal pronouns in here. Ủa sao cái ví dụ nó y chang như là ví dụ của bạn Vân vậy? Why did your example sounds the same as Miss Vân? Did you copy from her? Ví dụ y chang luôn á. Dạ em cũng là đang bí ý tưởng nên là em nước lên bài của bạn xem một chút á thầy. Em có biết như vậy trong đại học gọi là đạo văn không? You know it's bad. You know if you look at the other people and you copy from them, that is plagiarism. But plagiarism is a very bad thing that a student can do. Đạo văn là rớt môn nha em, rớt thẳng luôn á, không có nói năng gì luôn á nha, coi chừng ấy nha. Không được làm vậy nha. You are not allowed to do that, okay? I will replace this one. You have to replace this one. Và thay thế cái này nha. Và cái khúc này cực kỳ Văn nói nè. Sometimes in the country you live in, they don't speak your country's language, so you have to know the language of the country you live in. Nó vừa lủng củng, nó vừa Văn nói nữa cơ. So this one it's like not concise and very informal. Nó vừa lủng củng lại vừa cái văn không trịnh trọng nữa cơ. So I totally agree with the statement about the problem it can create in the future. Phải làm sao em chỉnh cái câu này lại thành một cái gì đó nghe nó đàng hoàng hơn. You have to replace this sentence in a way that it sounds more correct, more accurate. Mà em lại nói theo cái hướng mà migrate nữa rồi. Lại hiểu đề sai rồi, thôi chết rồi. Bạn nào cũng hiểu đề sai thôi chết rồi. See? You understand it like in a migration way. Okay. Out of topic again.
Đó, thấy không? Cho nên cái chuyện lạc đề là cái chuyện mà nó thường xuyên xảy ra luôn á. Rất thường xuyên xảy ra luôn á. Firstly, staying in a country where we cannot speak. Like we nè, like a personal pronouns again. Staying in a country where one. Nó không phải là một người không thể nói ngôn ngữ địa phương của họ được. Cái chuyện em phải nói tiếng nước ngoài nó không có đồng nghĩa với chuyện em không thể nói tiếng địa phương của em nha. It's not the same. The fact that you have to speak in a foreign language doesn't mean the same as you cannot speak your native language, okay? Where one is required. Đó, vấn đề về logic, thấy không? You see, another logic problem. Is required to speak a foreign language. Will make it difficult to communicate with the locals. Nó không hẳn chỉ là đối với người locals nha. Lỡ đâu nó những người khác những người khác thôi. So, in the context of this essay, well, it's not about migrants and locals. Migrants and locals are only an example, remember. But the whole frame of this essay, it talks about two people that have to communicate in foreign language only, okay? Các bạn phải hiểu được là cái bài này, cái khung của cái bài này nó là cái gì. Nó chỉ nói về chuyện hai người phải nói chuyện với nhau bằng tiếng nước ngoài thôi. Nó không hề nói gì về cái chuyện mà nhập cư xuất cư hay là người địa phương cả nha. Cái chuyện nhập cư xuất cư địa phương đó là cái dùng để làm ví dụ thôi là ok. Nhưng mà cái đề bài này nó không hề nói về cái chuyện đó nha. Mấy bạn hiểu gì đó không? You understand it? Cho nên mấy bạn nào bị lạc đề coi lại bài của Vân đi. If you look at Miss Van's essay, you can see that the way she sees it is very logical. Cái cách bạn Vân nhìn rất là logic luôn á. Of course, she's a doctor, she has to be logical. Đương nhiên bạn là bác sĩ mà đương nhiên of course phải có logic tốt rồi. Và phán đoán tốt nữa. Anyway, look at this one. Đó, em nhìn đi, bạn nói về vấn đề sử dụng ngôn ngữ thôi chứ không hề liên quan vấn đề nhập cư xuất cư hay là vấn đề liên quan đến cái chuyện người địa phương với người nước ngoài gì cả. You see? Nó cũng có đấy, nhưng mà nó ít hơn nhiều. May là không nói tới. Đó, đúng không? Em hiểu cái đề hơn hẳn luôn các bạn khác. You understand the essay much more than the others. I can see that. That's why your essay can receive band 6.5. Đó là lý do tại sao cái bài của em có thể đạt được band 6.5. Mà các bài khác lạc đề hơn nhiều sẽ bị trừ điểm lắm luôn á. But the other essays, because they went out of topic so much, so that's why their scores will be lower, much lower. With the others thôi nha, với những người khác thôi. If we can speak lại we nữa rồi, another we, another personal pronoun, lại một đại từ nhân xưng nữa. Nếu chúng ta không thể nói và phát âm một cách ở lại fluently nè, là y chang cái lỗi của bạn hồi trước nè. Hoàng Nguyên, what did you do? This is the same problem with whose essay is this? Did you copy from her? Nguyên nha, y chang nè, đó không? Pronounce fluently, y chang lỗi y chang bạn luôn á. Nguyên nha. Lỡ trên đại học là coi như là em rất môn chắc luôn rồi đó. Nếu mà em bị dính cái lỗi plagiarism, lỗi là đạo văn đó nha, em không biết hả? You don't know it? Lỗi này là lỗi nghiêm trọng đó nha, phải không đâu? Cho nên á, phải làm sao thì làm. Nếu mà em thấy bài ta hay quá, em phải làm thế nào để thay thế cho nhiều vào, thay thế viết là hết cả các câu nha, chứ không là coi như đạo văn đấy.
Nếu chúng ta không thể nói và phát âm một cách chuẩn xác thì nó có thể thay bằng là we can replace this one to make it sound more formal. If there isn't a clear and concise communication, nếu mà chẳng có một cái sự giao tiếp chuẩn xác và rõ ràng, thì nó thay thế cho là nếu chúng ta không thể phát âm và gì rõ ràng, you know, nó nghe nó trịnh trọng hơn không? If there isn't a clear, I pressed on the wrong button again. Clear and concise in communication. There can be expressions errors. Hay có thể có những lỗi về biểu đạt. There can be expression errors. This can cause some misunderstanding. Có thể gây ra những vấn đề về hiểu sai. This can cause some misunderstanding among the people. Đây có thể gây ra một số sự hiểu lầm ở những người mà nghe, phải không ta? Những người nghe mình thay bằng những người mà giao tiếp với nhau đi. We can change people listening with like communicators, among the communicators. Ở những người giao tiếp với nhau, among the communicators. Và một câu không có bắt đầu bằng chữ và chữ nhưng nha. So, at the beginning of a sentence, you do not start with and or but, okay? Đôi khi một mối quan hệ tốt không thể hiện hữu bằng chuyện hiểu sai nhau, by misunderstanding of each other, cannot exist by misunderstanding each other. According to the statement, it can cause, dựa vào cái câu trên bài, nó có thể gây ra những vấn đề xã hội. Ủa, em ghi cái đó là làm gì? According to the statement, it can cause serious social problems. It sounds weird. Nghe rất lạ luôn á, nghe lạ lùng luôn á. It sounds weird. For example, some languages have idioms and slangs, okay? Or like immigrant like us rồi nè, đó chết rồi. Khá là lạ lùng cho một người nhập cư như chúng tôi. And some of them make big understanding. Ok, cái example có thể dùng immigrant được. Ok, like in the example you can write immigrants and everything, yeah. Ok, yes. Trong cái ví dụ có thể cho immigrant được. Sao? Say again? Mình muốn thay thế thì thay thế như thế nào á thầy? Okay, you want to change the word immigrant, right? Yes. And it is quite weird. The word weird is actually informal. Cái từ weird nó cũng informal nha. It's quite strange. Okay, let's use the word strange for migrants. Migrants. It's quite strange for migrants. Người dân nhập cư, người dân di cư, for migrants.
Nối hai câu này lại với nhau đi. Link the two sentences together. Dẫn tới, resulting in, phải dẫn tới, resulting in big potentially big misunderstanding. Nó chỉ có tiềm năng thôi, chứ chắc gì nó đã diễn ra là cái chuyện hiểu sai lớn. There's only a potential problem. It doesn't happen like 100% will happen, you know. So if you write potentially big misunderstanding, it makes the essay sounds more objective, softer. Làm mềm cuộc tranh luận ra bằng cách nói là có tiềm năng thôi, chứ đâu phải chắc chắn nó sẽ xảy ra đâu. Làm mềm cuộc tranh luận lại và làm cho nó nghe có vẻ khách quan hơn. It sounds more objective now. More worse, không có chuyện more worse đâu. And worse. And worse. And worse, it can break the relationship. Because many misunderstanding can break many relationships. Số nhiều, plural, right? So I think can break relationships. Okay. Okay, so there are two problems. One is misunderstanding and then cannot have a good relationship. Another one is it can break the relationship. Hai vấn đề xã hội đó là một cái là phá vỡ mối quan hệ, một cái là không thể có mối quan hệ tốt. Okay. Secondly, it's about the culture. Secondly, phải. Secondly, comma. There is an issue about culture. Có một vấn đề về văn hóa. There is an issue about culture. In Western countries, the culture of communication is different from Eastern ones. Tại vì em nêu chữ countries ở đằng trước đó rồi, có thay bằng chữ one ở đây. So you mention countries here, you can mention Eastern country, you have to say Eastern ones. Replace it. Thay thế đó, cái country bằng chữ ones ở đây. In the West. Đây à, oh dear. Personal pronouns again, lại đại từ nhân xưng này. In the West, people are usually, thông thường thôi nha, chứ không phải lúc nào cũng như vậy. Mình nên dùng những cái cách nói mà nó lơ lửng, nó không có hoàn toàn chắc chắn để mà làm mềm mại cuộc tranh luận và làm khách quan ra hơn. Tại lỡ có những trường hợp họ không có thoải mái thì sao? You can use usually, often, or these words that cause a percentage of something that happens to make the essay sounds less, how can I say, firm, to make the essay sounds more natural, to sound more objective, softer, you know. More comfortable expressing their feelings and affection. For example, it is easier to say I love you in public. Okay, I'll change it with I like you. Giờ tôi thay bằng I like you, thích thì tôi thay thôi. In public. It's easier to say I like you in public with some people from Asia, like such as. Like là cho văn nói nha. Dùng such as. Like. It's in spoken language. But in written language, it's such as. Ngôn ngữ văn nói phải thay bằng văn viết là thay bằng chữ such as nha. Ví dụ như là
This is harder to say and can annoy the person in front. What? What do you mean annoy the person in front? Em nghĩa ý em là sao? Có thể gây phiền cái người đứng trước là sao? Không hiểu. Người mà mình đang nói chuyện tới. Người mà nói chuyện với hả? Like the person you talk to. This is hard to say and can annoy the people involved đi. Có thể gây làm phiền những người mà tham gia vào cuộc bàn thoại đó. Can annoy the people involved. The people involved mean the people involved in the conversation. Okay, let me just write everything in full. Mình viết đầy đủ ra đi. Okay, culture. Wait, this is culture problem. But you did not talk about practical problem. Where is that? Ủa, cái practical problem nó nằm đâu vậy Nguyên? Where is the practical problem? You only talk about social problem and then culture. You did not talk about practical problem. Cái phần đó đâu rồi? Thấy chưa? Em mất nguyên cái phần đó là coi như em bị trừ phán mất một đống điểm luôn á của cái task response này đó. If you do not talk about one big part like practical problem, your task response point will be very low too. Be careful. Mất nguyên phần đó là coi như các bạn còn có 5 chấm maximum. Thiệt luôn á. Tại vì một phần nửa của bài là cái yêu cầu đề nó đòi cái phần practical problems rồi. Because half of the essay they ask for practical problems. So if you don't write about it, your task response point will be very low too. In conclusion, I would say that it can be difficult for those who want to live in a country that has to speak a foreign language if they are not prepared enough knowledge about culture and languages to communicate with locals. Cái conclusion này lại ổn nha, mặc dù nó là văn nói. This conclusion sounds good, even though it's a spoken language, but still it sounds good. Anyway, Nguyên phải chú ý vào cái chuyện là trả lời đúng yêu cầu đề trước rồi hẳn tính những chuyện khác nha Nguyên. Phải trả lời đúng yêu cầu đề, tại vì cái task response nó 40% số điểm lần nha. Remember, your task response point is 40% of your total writing score. You have to understand the essay and write what they want you to write first, okay? Moment, please. Okay. I'll just tell my robot to get back to base. Now go back to recharge, please. I just told my robot to go back to recharge. Okay, now, Miss Thanh Thảo, your turn. Okay, how much do you write here? Chưa đủ chữ nha Thảo ơi. 250 mới đủ nha. Remember, it's 250. You have to keep on writing, okay? So, let me see what I can help you now because you only halfway. Tại vì Thảo mới có làm nửa bài, thầy để xem thì em viết thế nào. Severe society, what? Use the adjective form, dùng dạng tính từ của nó. Severe social and real life problems. Practical problem is not the same as real problems. Of course, all problems are real. Đương nhiên mọi vấn đề nó đều là thực tế cả. Đều có thật cả, chứ không phải là cái chuyện practical problem, vấn đề thực tế nó thay bằng chữ real là không đúng. Severe social and practical problem. Let's just use the same word.
can be consequences. Can be the consequences of living in any nations. Có thể là những hệ quả của chuyện sống trong bất kỳ đất nước nào. Well, one has to communicate in a foreign language. From my point of view, I am in agreement with this. Okay, I am in agreement with this. Rất tốt. Very good statement because it has many reasons. Không cần phải nói là bởi vì nó có nhiều lý do nữa. Cái câu này nó không cần thiết. You don't need to say it has many reasons. I'm in agreement with this statement. It's enough. Firstly, living in a society that is not where you live. What? Sống trong một xã hội mà nó không phải nơi bạn sống. Nghe nó vô lý không? Mình đang sống ở đó mà. Thì làm sao mà không phải nơi bạn sống? This one sounds very logic problem, you see? Vấn đề logic nè. Of course you live there. How could it not be not where you live? Vấn đề logic đó thấy không? Can cause many problems with language, such as not being able to convey thoughts correctly in communications, misleading, and can cause conflict with other people around. It's a big barrier in terms of communication and culture differences. When communicating, we may encounter awkward situations. Lại bắt đầu dùng we, dùng đại từ nhân xưng là các bạn. You see, you're starting to write with personal pronouns here. Try to improve it. Try to change it into nouns. Now, cái chỗ này thì Thanh Thảo nên biến nó thành danh từ nè. Cái chỗ này là khúc này nè. Try to eliminate the we here, okay? Ráng làm sao bỏ được cái we này. For example, when foreigners live and study in Vietnam, viết chung với nhau nha. Vietnam is one word, okay? They will sometimes find it difficult to know how to express themselves and may face scams when they see foreigners. Ủa cái đây này là cái gì vậy? Cái đây này là những người locals mới đúng. Tại vì em dùng đây người ta sẽ dễ hiểu lầm là đây là cái gì. Đây ở đây là foreigners nè. Nhưng mà ở đây là cũng là foreigners nữa. Nó kỳ cục, nó làm ta hiểu lầm. Chỗ này phải là locals. So day here can cause confusion. What you are referring to? Day here refer to foreigners, but day here doesn't refer to foreigners. It refers to locals. Nó nhắc đến chữ locals mới đúng chứ không phải là chữ foreigners ở đây nha. Okay, but then nói chung là viết ra hai vấn đề đi. Try to write two problems. Two social problem, two practical problem. I think it's better. Và nên dùng nhiều từ nối để tách ý ra để người ta hiểu được là mình đang viết về cái gì, mình đang qua một cái luận điểm khác hay không. Try to use more personal pronouns here so people understand that, okay, you are going to a different opinion or you are going to a different point because I don't see whether you are talking about one or two main points here because there's a lack of conjunctions. Bởi vì em không có ghi cái từ nối, thầy không hiểu được là em đã qua một ý khác hay chưa. Nha. Dùng thêm nhiều từ nối. In practical matters, living and speaking foreign language while studying reduces acquisition of knowledge. Đúng rồi, có. Khi mà học á, nó giảm thiểu cái sự mà thu nhận kiến thức. Very good. Communication and interpretation makes it difficult for people living abroad to answer questions, making research and learning less efficient. Cái chỗ này nó giống như một cái câu mà để em viết cụ thể ra vấn đề đó là gì bằng một cách khác. Cho nên là in other words. This sentence sounds like you are trying to explain your point here in an easier way. So, in other words, okay? Nói chung dùng nhiều từ nối lên. Try to use more linking words, okay? To link ideas together correctly. Okay, good. I think that's it. Alright, try to finish this one.
But then next time we should do speaking more and we have no time to do these writing tests too again, okay? Nhớ là các bạn nếu mà không làm kịp bài á, là mình phải tiếp tục đi nha. Chúng ta không có thời gian đâu mà ngừng lại mà cứ tiếp tục mà cứ sửa vậy đâu nha mọi người. Lớp không thể chờ các bạn được. Remember that the class cannot wait for you. If you have not done this essay, then you have to make do with it. You cannot ask me to stop and then correct it because you are making the whole class wait for you. And that's not good. Okay, is there any question? Có hỏi gì không mọi người? Any question? Không. Ok, nếu không có hỏi gì thì chúng ta hôm thứ Tư 8 giờ tối thứ Tư là đi học nha mọi người, là học speaking nha. Học speaking thêm xong rồi thầy muốn là thứ Bảy tuần sau mình cũng học speaking tiếp. Tại vì nó cách nhau ngày như vậy thì nó sẽ ảnh hưởng khả năng speaking các bạn hơi bị nhiều. Cho nên phải tăng cường speaking là như vậy đó. Okay. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.